Hello, Liệu xin chào bạn. Chào mừng bạn đến với kênh móc len của Dương Liệu Handmade. Video này Liệu sẽ hướng dẫn bạn móc một mẫu hoa cúc mắt ngọc rất là xinh xắn. Thì mẫu hoa cúc mắt ngọc này có khá là nhiều màu, cho nên là các bạn sẽ chuẩn bị các cái tông màu tự do, miễn sao mà nó có cái phần nhụy xanh này cho mình là được nha. Thì mình hướng dẫn cho các bạn hôm nay đó là len Milk Cotton 50g. Màu hoa thì luôn luôn là cái màu sặc sỡ, vàng, trắng, xanh, hồng. Đó, màu của chiếc lá thì các bạn sẽ chọn những cái tông màu vừa thôi, không cần phải quá chói. Đó, thì những tông màu của xanh lá đậm nè, xanh lá non nè, đó thì các bạn sẽ chọn tông màu đó. Còn cái phần nhụy, đặc biệt cái phần nhụy nó phải là màu xanh nõn, các bạn. Thì len Milk Cotton loại 50g, mã xanh nõn là mã 48 nha, mã xanh lá là mã 37 rồi, còn hoa cúc vàng là mã 09 đó, mã màu trắng tinh nè, mã màu hồng nhạt nhạt này là mã 49 nè. Đó là các bạn sẽ nắm những cái tông màu đó để chúng ta chọn mua và móc được những cái bông hoa xinh xắn như vậy ha. Kim móc mình hướng dẫn là đầu 4/0 tương ứng với kim 2.5mm nha. Rồi về cái phần trang trí á, thì nếu mà các bạn làm hoa chậu hoặc hoa cành thì các bạn đều chuẩn bị cho mình những cái phần kẽm nẹp lá và kẽm nẹp cành này để chúng ta tạo hình và trang trí cái phần bông hoa này. Thì toàn bộ những nguyên liệu Liễu vừa giới thiệu Liễu đều có bán ở shop. Các bạn mua ủng hộ cho Liễu bằng cách là mở vào bài mô tả mình có để link mua hàng Shopee, Lazada hoặc TikTok để các bạn chọn mua những cái mã màu len mình vừa giới thiệu này để chúng ta học móc cái mẫu hoa cúc mắt xanh này xinh xinh ha các bạn. Rồi chúng ta cùng vào phần bài học với mình nha. Chúng ta móc phần bông hoa trước nha. Đầu tiên các bạn sẽ tạo cho mình một vòng tròn ma thuật. Rồi móc lên một mũi móc xích. Móc vào trong vòng tròn này 8 mũi đơn. 1 2 3 4 5 6 7 8. Xong 8 mũi đơn, các bạn siết cái sợi len ngắn cho chặt lại và chúng ta móc một mũi dời vào ngay tại chân đầu tiên của mũi đơn này. Đây, các bạn sẽ kéo lên qua luôn. Rồi, 8 mũi đơn là xong hàng thứ nhất. 8 mũi đơn này nó sẽ tương ứng với 8 cánh hoa, nên các bạn sẽ lên cho mình tiếp hàng thứ hai là 10 mũi móc xích nha. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Xong 10 mũi móc xích, chúng ta sẽ bắt đầu móc phần cánh hoa. Và cái công thức móc phần cánh hoa này hơi chi tiết, cho nên là các bạn sẽ theo dõi kỹ từng mũi móc cho mình nha. Rồi mình sẽ làm rất chậm và kỹ từng chân móc để các bạn cùng theo dõi với mình nha. Bắt đầu chân đầu tiên này, chúng ta sẽ móc một mũi đơn. Chân thứ hai móc một mũi kép. Mũi kép là các bạn sẽ ngoắt lên, kéo lên qua, rồi qua 2 sợi len. Mũi kép này các bạn móc thấp tay thôi nha, qua 2 sợi len. Đó, chiều cao của mũi kép nó ngắn thôi. Rồi bắt đầu tiếp tục các chân khác thì nó sẽ biến đổi công thức như sau. Trên ở đây có 2 sợi len này các bạn thấy 2 sợi len này, các bạn sẽ quay cái kim lại, các bạn vào đây một sợi len cho mình nha. Rồi vô một sợi, kéo lên qua, chờ, ngoắt sợi len để móc mũi kép đó các bạn. Rồi qua đến chân thứ ba. Chân thứ ba đây, các bạn sẽ móc cho mình mũi kép chờ, tức là chúng ta sẽ qua 2 sợi len một lần. Rồi trên kim có 3 sợi len, chúng ta lại qua 2 sợi len một lần. Rồi còn lại 2 sợi len, chúng ta sẽ qua 2 sợi len
một lần nữa. Đó là chúng ta sẽ có một mũi kép bình thường, một mũi kép chờ. Bắt đầu tiếp theo, ở đây có 2 sợi len nó sẽ cộm lên ở 2 mép này nè các bạn. Đây. Đó, 2 sợi len cộm lên ở 2 mép như vậy, các bạn sẽ cho kim vào 2 sợi len luôn. Kéo qua một mũi chờ. Rồi bắt đầu ngoắt sợi len, móc tới chân tiếp theo này một mũi kép chờ nữa. Rồi trên kim có 4 sợi len, các bạn sẽ qua cho mình là 2 sợi, 2 sợi và 2 sợi cuối cùng. Rồi tiếp tục chúng ta lại tiếp tục tương tự cái mũi kép chờ như vậy nha. Rồi trên kim có 2 sợi len đây. Đây các bạn sẽ qua cho mình một mũi chờ trước này. Rồi ngoắt sợi len, các bạn lại móc tiếp một mũi kép ở chân tiếp theo đây nữa cho mình nè. Rồi chúng ta lại qua 2 sợi len, tiếp tục qua ở đây các bạn sẽ lưu ý nè, nó có 3 chân móc, 3 sợi len, các bạn sẽ qua tiếp 2 sợi, rồi 2 sợi. Đó là các bạn sẽ móc liên tiếp cho mình như sau: một mũi đơn, một mũi kép và 3 mũi kép chờ. Đây 3 mũi kép chờ liên tiếp nha. Đó, các bạn sẽ thấy 3 mũi kép chờ liên tiếp nó như vậy. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ hạ mũi móc xuống từ từ tới mũi nửa kép chờ, mũi đơn chờ và mũi đơn. Đó thì các bạn sẽ thực hiện liên tục là 3 mũi kép chờ như vậy. Đó, khi mà mình móc xong thì mình hình dung lại công thức thì chúng ta sẽ thấy là 3 mũi kép chờ tương tự công thức như nhau. Rồi bắt đầu các bạn sẽ hạ xuống mũi nửa kép chờ tiếp. Mũi nửa kép chờ thì các bạn cùng vào 2 mép len như vậy luôn nha. Rồi qua một mũi chờ như vậy. Rồi ngoắt sợi len, các bạn lại vô kim vào chân tiếp theo này cho mình. Và tại vị trí này các bạn sẽ thực hiện mũi kép chờ, nửa kép chờ, tức là các bạn sẽ qua 2 sợi len. Rồi trên kim còn 3 sợi len. Đoạn này các bạn sẽ lưu ý cho mình là chúng ta sẽ qua hết 3 sợi len như vậy nha. Đó, gọi là mũi nửa kép chờ. Đó, các bạn sẽ thấy nó tịnh tiến từ từ nha. Đơn, kép bình thường, 3 kép chờ, mũi nửa kép chờ. Rồi bắt đầu các bạn sẽ hạ xuống tới mũi đơn chờ. Mũi đơn chờ chúng ta sẽ thực hiện công thức như sau. Ở đây có 2 mép len. Sorry các bạn, ở đây có 3 mép len liên tục nè, các bạn thấy nè, 3 chân len. Thì các bạn sẽ vô một chân len ở đây thôi. Đó, một mép ở chân cuối cùng này nha. Kéo sợi len qua chờ cho mình. Đây, trên kim có 2 sợi len. Xong rồi chúng ta sẽ vô tiếp chân tiếp theo này một mũi đơn. Đó, vào một mũi đơn. Xong rồi chúng ta sẽ có 3 sợi len như vậy. Các bạn sẽ kéo hết qua 3 sợi len. Chúng ta gọi là mũi đơn chờ các bạn nhé. Rồi còn là 2 chân cuối cùng, các bạn sẽ móc cho mình là 2 mũi đơn bình thường. Rồi xong 2 mũi đơn bình thường, chúng ta sẽ móc một mũi dời vào ngay tại cái chân mà chúng ta vừa lên mũi móc xích đó các bạn. Đây, kéo sợi len qua, mình đã hoàn thành xong một cánh hoa. Khi mình mới bắt đầu móc thì các bạn thấy là hơi khó hiểu, nhưng mà khi chúng ta phân tích ra công thức thì sẽ rất đơn giản các bạn nha. Lên 10 mũi móc xích, móc một mũi đơn chân đầu tiên, chân thứ hai móc một mũi kép, 3 mũi kép chờ liên tiếp ở 3 chân móc, tới một mũi nửa kép chờ, một mũi đơn chờ và 2 mũi đơn. Khi các bạn hiểu công thức như vậy thì các bạn sẽ móc cái cánh này rất là nhanh, nó khỏi bị lộn công thức nha. Rồi bắt đầu để qua tiếp cánh thứ hai thì các bạn sẽ dời qua một chân móc cho mình để qua cánh thứ hai đây. Đây, kéo sợi len qua, móc mũi dời các bạn nha. Rồi qua cánh thứ hai thì các bạn cũng móc lên cho mình là 10 mũi móc xích. 4 5 6 7 8 9 10. Rồi bắt đầu lặp lại công thức của cánh thứ nhất thì mình sẽ hướng dẫn lại một lần nữa để các bạn theo dõi kỹ nha. Chân đầu tiên chúng ta sẽ móc một mũi đơn. Chân thứ hai móc một mũi kép. Mũi kép kéo ngắn tay thôi các bạn. Còn nếu các bạn
Nếu các bạn mà kéo dài thì các bạn sẽ hạ cái mũi móc xuống cho nó thấp như vậy. Rồi bắt đầu thực hiện liên tiếp 3 mũi kép chờ ở 3 chân móc liên tiếp. Thì mũi kép chờ các bạn sẽ thực hiện như sau: cho kim vào một mép này, lấy len qua chờ, rồi ngoắt sợi len, chúng ta thực hiện mũi kép ở chân tiếp theo đây, qua 2 sợi len, rồi qua 2 sợi len, qua 2 sợi len. Đó, các bạn sẽ thấy là mình qua 2 liên tục ở 3 chân móc nha. Rồi thực hiện tiếp mũi kép chờ thứ hai thì các bạn sẽ vào đây cho qua 2 sợi len giờ, rồi ngoắt sợi len, đâm kim vào mũi chân tiếp theo này, các bạn sẽ thực hiện tiếp mũi kép chờ thứ hai. Mũi kép chờ luôn luôn là chúng ta sẽ qua 3 vòng len như vậy nha. Rồi tại vị trí này các bạn sẽ cho kim vào 2 mép len đang cộm lên như vậy nè, các bạn móc một mũi đơn chờ trước, xong rồi các bạn sẽ móc cho mình một mũi kép ở chân tiếp theo đây. Đó, chúng ta sẽ qua 2 sợi len chờ, 2 sợi len chờ và 2 sợi len cuối cùng. Đó là chúng ta đã thực hiện liên tiếp 3 mũi kép chờ ở 3 chân móc. Rồi bắt đầu các bạn sẽ hạ xuống tới mũi nửa kép chờ, mũi đơn chờ và cuối cùng là 2 mũi đơn bình thường. Rồi cách hạ xuống thì chúng ta cũng cho vào 2 mép len này ha, kéo cái sợi qua chờ, rồi ngoắt sợi len, đâm kim vào chân tiếp theo này, chúng ta thực hiện mũi nửa kép chờ. Mũi nửa kép chờ thì ở chân đầu tiên là chúng ta qua 2 sợi, và chân tiếp theo là chúng ta sẽ qua luôn 3 sợi như thế này. Nó khác ở mũi kép chờ các bạn nha. Mũi nửa kép là chúng mình sẽ qua luôn 3 sợi, còn mũi kép là chúng ta sẽ qua 3 lần. Đó, mũi nửa kép thì chúng ta sẽ qua 2 lần thôi. Rồi bắt đầu thực hiện mũi đơn chờ là chúng ta sẽ vô, ở đây có 3 mép len đây các bạn, này 1 2 3 thì chúng ta sẽ vô một mép len ở chân cuối cùng này thôi, ngoắt sợi len chờ cho mình, xong rồi vô chân tiếp theo này chúng ta sẽ thực hiện một mũi đơn chờ. Trên kim có 3 sợi len, các bạn sẽ kéo hết qua 3 sợi len cho mình luôn ha. Đó, xong rồi chúng ta sẽ hạ xuống ở đây 2 mũi đơn bình thường, không phải mũi chờ nữa nha. Đó, chúng ta ký hiệu là mũi X để các bạn hiểu là mũi đơn bình thường nha. Xong rồi mình sẽ hạ một mũi dời vào tại cái chân móc mà chúng ta lên mũi móc xích luôn các bạn. Để kết thúc một cánh hoa luôn luôn phải móc một mũi dời vào tại cái chân cuối cùng này. Và để lên một cái cánh hoa tiếp theo thì các bạn phải dời qua một chân móc ở bên này. Đó, thì chúng ta mới lên được cánh tiếp theo. Đó, thì các bạn sẽ thực hiện cho mình là 8 cánh hoa tương tự công thức như vậy cho mình luôn nha. Mình đã móc xong đến cánh hoa cuối cùng. Rồi thì đến cánh cuối cùng các bạn cũng lưu ý là vẫn móc một mũi dời vào ngay tại cái chân mà chúng ta lên mũi móc xích đó nha. Rồi để kết thúc xong cánh thứ 8 và cánh thứ nhất thì các bạn sẽ móc một mũi dời từ cánh thứ 8 qua cánh thứ nhất luôn. Đó, dời qua một chân móc như vậy. Đó là mình đã hoàn thành xong 8 cánh hoa. Thì khi móc xong 8 cánh thì nó sẽ dúm nó lùng nhùng như vậy đó các bạn, nó chưa ra được cánh hoa đâu. Thì các bạn sẽ đi một cái đường viền nữa thì nó mới ra phần cánh. Và cái đường viền này các bạn sẽ móc công thức như sau. Và lưu ý mình hướng dẫn cho các bạn kỹ ở cái phần móc đường viền này. Cái mép ở bên đây gọi là mép bên phải nha, thì chúng ta sẽ móc đường viền mũi bình thường thôi. Còn mép bên này gọi là mép bên trái thì các bạn sẽ móc chặt tay hơn mép bên phải, để khi cánh hoa của mình nó sẽ có một cái độ cong nhất định giữa hai cánh hoa. Đó, cho nên là các bạn sẽ lưu ý lên để cho mình nha. Mép bên phải móc vừa tay, mép bên trái móc chặt tay thì cái cánh hoa của mình nó mới cong, nó mới đẹp, nó không có bị là nghiêng bên này hoặc nghiêng bên kia. Đó, trong quá trình móc thì các bạn sẽ lưu ý cho mình như vậy. Rồi các bạn sẽ thực hiện tất cả các cái mũi dời viền ở phần cánh hoa này để cho nó cứng và nó ra phần cánh đẹp nè. Thì chúng ta sẽ thực hiện mũi dời ở chân đầu tiên của phần cánh hoa đầu tiên đây. Đây, chân đầu tiên các bạn sẽ móc một mũi dời. Dời là kéo lên qua như vậy các bạn ha. Rồi
Các bạn sẽ thực hiện cho mình là mỗi chân móc một mũi dời hết. Đó. Chân thứ 3, chân thứ 4, này là mũi móc bình thường không có chặt tay các bạn nha. Chân thứ 5, chân 6, chân 7, chân 8, 9. Rồi các bạn sẽ dời tổng cộng là 9 chân móc nha. Rồi đúng 9 chân móc cho mình xong. Bắt đầu đến cái phần mà cua lại đây. Cua lại đây thì các bạn sẽ móc tại cái chân đầu tiên mũi đơn này nè các bạn. Đó, khi mà các bạn cua lại các bạn móc cái mép này, mũi đơn kép 3 mũi kép dời nè, thì đúng tại cái chân đầu tiên của mũi đơn này các bạn sẽ móc cho mình độ nhọn của cánh hoa. Đây, các bạn sẽ móc vào đây cho mình một mũi đơn. Xong rồi các bạn sẽ lên một mũi móc xích. Rồi quay lại, có hai cái mép len nó đang cộm lên này các bạn sẽ quay lại hai cái mép len cộm lên này. Đây, móc vào cho mình một mũi dời, kéo qua luôn các bạn ha, để tạo cái độ nhọn của phần cánh hoa. Rồi xong rồi thì các bạn sẽ đâm kim vào tại cái chân móc đó luôn, để chúng ta móc lên một mũi đơn nữa. Đó, tức là cái chân thứ 10. Cái chân thứ 10 là chúng ta sẽ có 2 đơn chung một chân móc, và chính giữa có một mũi móc xích và một mũi dời để tạo cái mũi bông dâu các bạn nha. Rồi thì đối xứng với mép bên trái thì các bạn cũng móc 9 mũi dời đối xứng với mép bên phải này luôn. Nhưng công thức móc mũi dời ở mép bên trái nó sẽ khác mép bên phải chút xíu, và các bạn lưu ý mép bên trái các bạn sẽ móc chặt tay hơn mép bên phải để cánh hoa của chúng ta nó mới đẹp ha. Rồi thì mũi dời ở mép bên trái này các bạn sẽ vô một mép len thôi, đây một mép len thôi các bạn nha, và siết chặt tay để cho cái cánh hoa của mình nó cứng, nó không có bị nhão, nó không có bị ngã ha. Vô một mép len thôi các bạn ha. Rồi kéo sợi len qua luôn. Đó, 2 chân móc rồi. Đây các bạn sẽ thực hiện là 9 chân móc, mỗi chân móc là một mũi dời, và kéo chặt tay qua cho mình luôn. Đó, chặt tay tức là cái đường bước của mũi đơn này kéo chặt qua. Đó, các bạn lưu ý nha. Rồi mình đã làm tới mũi đơn thứ 5 rồi đó các bạn. Rồi tới mũi đơn dời thứ 6, mũi dời thứ 7, mũi dời thứ 8, mũi dời thứ 9. Rồi đó là chúng ta đã hoàn thành xong một cánh hoa rất là đẹp. Đó, cái cánh hoa cúc á, khi nó xòe nó nở ra nó sẽ bung ra và nó sẽ có cái độ cong cong ngã ngã ra như vậy. Đó, khi các bạn móc xong cái cánh hoa mà nó cứng, nó tự nhiên ra như mình vừa bẻ ra như vậy thì các bạn đã móc thành công nha. Cho nên mình bắt buộc các bạn phải móc cái mép bên phải này chặt tay là như vậy đó các bạn. Chặt tay thì cái cánh của này nó sẽ tự động nó ngửa ra như vậy. Còn khi mình chưa móc viền thì cánh là không mà móc viền xong rồi tự động cái cánh nó sẽ ra, rất là đẹp các bạn ha. 9 mũi đơn dời ở mép bên này là chúng ta móc bình thường. Lên đây các bạn sẽ móc 2 đơn tạo mũi bông dâu, và 9 mũi đơn dời ở mép bên này chúng ta vô một mép nhưng phải chặt tay. Đó, lưu ý cho mình như vậy ha. Rồi bắt đầu qua cánh thứ 2 thì các bạn sẽ thực hiện công thức như sau. Từ cánh thứ nhất sang cánh thứ 2 các bạn không cần phải dời chân móc, mà các bạn sẽ dời trực tiếp qua như vậy luôn cho mình. Đây, đưa qua cánh thứ 2 các bạn sẽ dời trực tiếp qua 9 chân móc bình thường như cánh thứ nhất mà mình đã dời. Đây, chân đầu tiên các bạn cũng móc bình thường qua như vậy ha. Rồi, thực hiện cho mình là 9 chân móc, mỗi chân móc một mũi dời. Mép bên phải là chúng ta sẽ lưu ý là móc bình thường nha các bạn. Chỉ có mép bên trái mới là móc chặt tay thôi. Rồi, dời qua bình thường. Đó, các bạn sẽ móc bình thường cho mình. Đó, vô 2 mép len và dời chân bình thường. 4, 5, 6. Đó, các bạn cứ dời hết cho mình, cứ đều như vậy ha. Mỗi chân móc các bạn dời một chân như vậy ha.
Đó, giờ đều hết như vậy cho mình rồi. Chúng ta sẽ bắt đầu tại cái chân của mũi đơn này các bạn. Mũi đơn ở mép bên trái này, các bạn sẽ móc vào đây cho mình là một đơn. Xong rồi móc một mũi móc xích, và tại hai cái mép len nó cộm lên này các bạn này ha, các bạn sẽ tạo cho mình một mũi bông dâu, tức là chúng ta sẽ móc qua một mũi dời. Rồi tại trong móc này các bạn sẽ móc thêm cho mình là một mũi đơn nữa nha. Đó, một trong móc là chúng ta sẽ có 2 mũi đơn. Đó là đã tạo xong mũi bông dâu rồi. Thì còn lại đây 9 chân móc, các bạn sẽ móc 9 mũi dời cho mình. Mà mũi dời là 1 mép các bạn nha. Đây, 1 mép len và siết chặt tay. Siết chặt tay tức là cái kim móc này, cái vòng tròn của cái kim móc này các bạn đừng kéo cao lên, mà vừa ôm cái kim móc này các bạn sẽ kéo lên qua luôn, gọi là siết chặt tay nha. Đó, vừa qua kim đẩy qua luôn, vừa qua kim kéo qua luôn. Đó, các bạn sẽ thực hiện 9 mũi dời ở 9 chân móc cho mình. Và mép bên trái phải siết cho thật là chặt tay. Đó, cái điểm lưu ý mà khi móc cái hoa này, các bạn chỉ cần lưu ý kỹ công thức như vậy cho mình là được ha. Rồi, đến chân thứ 9 là chúng ta đã hoàn thành xong cánh hoa thứ 2. Móc xong bẻ ra một cái là cái cánh nó sẽ cong ra như vậy. Đó là các bạn đã móc thành công và rất là đẹp. Và tương tự để qua cánh thứ 3 thì các bạn cũng sẽ từ chân này các bạn đưa qua đây là các bạn sẽ móc tiếp mũi dời thôi, không cần phải là chuyển cánh hay là như thế nào cả. Đó, từ này các bạn sẽ đưa qua móc mũi dời. Rồi chúng ta sẽ thực hiện tiếp. Đó, 9 mũi dời liên tiếp rồi chúng ta tạo mũi bông dâu. Đó, tương tự các cánh các bạn đều viền tương tự như vậy cho mình đến cánh cuối cùng nhé. Mình đã móc xong đến cánh cuối cùng rồi. Thì để tiếp nối cánh cuối cùng và cánh đầu tiên thì các bạn sẽ thực hiện một mũi dời từ chân cuối qua chân đầu cho mình luôn. Là chúng ta mới kết thúc xong một bông hoa nha. Đây, các bạn sẽ kéo lên qua thực hiện một mũi dời. Đó, các bạn nhớ là đẩy hết lên qua như vậy ha. Rồi siết chặt và cắt lên. Tại đây các bạn không cần phải móc mũi móc xích, các bạn cắt lên tại vị trí này, kéo lên qua. Rồi chúng ta sẽ đẩy cái sợi len mình vừa cắt đó xuống tại cái chân móc đó luôn các bạn, kéo lên, kéo hết xuống luôn là mình đã hoàn thành xong một tầng của cánh hoa, cái hoa cúc. Rồi siết chặt, các bạn sẽ để cái sợi len thừa này nó ở phía dưới nha. Rồi mình đã hoàn thành xong một tầng của bông hoa. Thì cái tầng bông hoa này nó có 8 cánh. Các bạn muốn cho bông hoa mắt ngọc của mình nó có nhiều cánh thì các bạn sẽ móc thêm cho mình một tầng hoa nữa, tương tự công thức như vậy là chúng ta sẽ có tổng là 2 tầng hoa, 8 cộng 8 là 16 cánh ha. Thì các bạn sẽ ráp nó so le nhau, nó tạo thành một bông hoa có 16 cánh rất là đẹp. Rồi lát nữa mình sẽ hướng dẫn các bạn cách ráp bông hoa nha. Chúng ta học móc đến phần đài của hoa nha. Các bạn tạo cho mình một vòng tròn ma thuật. Móc lên một mũi móc xích. Rồi móc vào trong vòng tròn ma thuật này cho mình một đơn, 2 đơn, 3 đơn, 4, 5, 6. Rồi xong 6 mũi đơn, siết chặt cái sợi ngắn này lại và móc một mũi dời vào tại chân móc đầu tiên của mũi đơn này. Rồi lên hàng thứ 2 móc lên một mũi móc xích. Tại chân đầu tiên này các bạn sẽ móc vào đây cho mình là 2 mũi đơn vào chung một chân móc. Đồng thời kẹp luôn cái sợi len thừa đi vào trong chân móc. Rồi các bạn sẽ móc đều là 6 chân móc, là mỗi chân móc là 2 mũi đơn. Chúng ta sẽ có tổng cộng là 12 mũi đơn ở hàng thứ 2 này nha. Đó, mỗi chân các bạn tăng hết. Đó, chúng ta đều móc tất cả bằng chân tăng nha, để cho cái đài nó sẽ to từ từ ra các bạn.
Rồi sau khi móc đến chân cuối cùng, chúng ta cũng kết hàng bằng một mũi dời tương tự như hàng thứ nhất vậy nha. Rồi bắt đầu lên hàng thứ ba, các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích. Chân đầu tiên này chúng ta móc một mũi đơn, và ở hàng thứ ba này thì các bạn sẽ móc đều là mỗi chân móc một mũi đơn hết, không có tăng mũi nữa. Đó, cứ móc đều hết như vậy cho mình ha các bạn. Rồi móc đến chân cuối cùng thì mình bẻ cái phần len thụng ra phía bên ngoài, và chúng ta cũng kết hàng bằng một mũi dời, siết chặt lại là mình đã xong hàng thứ ba. Bắt đầu lên hàng thứ tư, các bạn sẽ móc lên cho mình là 1 xích, 2 xích, 3 xích, 4 xích, 4 mũi móc xích nha. Rồi đâm kim là tại cái chân mà mình vừa lên mũi móc xích đó, móc cho mình một mũi đơn để tạo cái phần ria của cái cánh hoa đó các bạn, phần đài hoa. Rồi các bạn sẽ dời qua cho mình là một chân móc, 2 chân móc, dời qua 2 chân móc các bạn nha. Rồi lại tạo lên 1 xích, 2 xích, 3, 4. Xong 4 xích, chúng ta lại móc lại tại cái chân đó luôn một mũi đơn. Xong rồi chúng ta lại dời qua 2 chân móc. Đó, các bạn sẽ tạo tiếp một cái phần nhọn của cánh ria bằng 4 mũi móc xích. Móc tại chân đó một mũi đơn. Rồi, các bạn cứ dời 2 chân là các bạn sẽ tạo thêm một cái cánh ria như vậy. Đó, rồi móc tiếp cho mình thêm 3 cánh ria còn lại nữa, thì cái đài của cái hoa cúc này nó sẽ có tổng là 6 cái phần ria ra nha. Rồi ở cái cánh cuối cùng và cánh đầu tiên, các bạn cũng phải dời qua 2 chân móc để tiếp nối cánh cuối cùng và cánh đầu tiên, cho cái phần đài của mình nó tạo thành một vòng tròn như vậy ha. Rồi xong rồi chúng ta cắt len, và không có móc một mũi móc xích lên các bạn, mà chúng ta sẽ cắt len như thế này, đẩy len ra và kéo cái sợi len thừa này đi vào bên trong phần len thuận ở bên ngoài và phần len ngược. Đó, đẩy cái sợi len này giấu phía bên trong nha, phần len thuận nó sẽ ra phía bên ngoài như vậy đó các bạn. Rồi đợi tiếp theo công thức của phần bông hoa, mình sẽ hướng dẫn các bạn móc phần búp hoa nha. Phần búp hoa thì công thức nó sẽ na ná với phần bông hoa. Thì các bạn sẽ lấy cho mình một cái đoạn len màu xanh của phần đài á, để chúng ta móc cái phần đài dưới trước ha. Tạo cho mình một vòng tròn ma thuật. Móc lên một mũi móc xích và móc vào trong cái vòng tròn này cho mình là 8 mũi đơn. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Xong 8 mũi đơn, các bạn sẽ siết chặt cái sợi len ngắn này lại và móc một mũi dời vào ngay trong móc đầu tiên của mũi đơn này, kéo lên qua. Bắt đầu lên hàng thứ hai, móc cho mình một mũi móc xích. Rồi tại chân đầu tiên này các bạn cũng móc một mũi đơn, và các bạn sẽ thực hiện liên tiếp là mỗi chân móc một mũi đơn đều hết cho mình ở 8 chân móc luôn. Cái này mình móc nhanh ha. Đó, cứ đều là mỗi chân móc một mũi đơn hết như vậy cho mình thôi, đơn giản vậy thôi, cho nên là mình sẽ móc nhanh các bạn. Đến phần cánh hoa thì mình sẽ hướng dẫn chậm cho các bạn theo dõi. Rồi xong 8 mũi đơn, các bạn sẽ bẻ cái phần đài này ra, móc cho mình một mũi dời vào ngay trong móc đầu tiên của mũi đơn luôn các bạn. Rồi đó là mình đã xong hàng thứ hai. Bắt đầu lên hàng thứ ba, móc một mũi móc xích. Rồi chân đầu tiên các bạn cũng móc một mũi đơn và thực hiện đều cho mình là mỗi chân móc một mũi đơn.
tổng ở hàng thứ hai và hàng thứ ba mình sẽ có công thức là giống nhau, tức là 8 mũi đơn ở 8 trong móc hết. Rồi các bạn theo dõi công thức trên màn hình ha, để chúng ta thực hiện xong cái phần đài của cái phần hoa búp ha. Rồi kết hàng bằng một mũi dời vào ngay trong móc đầu tiên này. Rồi mình đã xong cái phần đài của cái hoa búp, thì các bạn sẽ nối cái sợi len màu bông hoa vào để chúng ta móc tiếp tục tới cái phần cánh hoa lên luôn ha. Rồi đưa cái sợi len màu vàng vào đây thì chúng ta móc lên cái phần búp, siết chặt lại. Rồi tại vị trí này các bạn sẽ giữ sợi len màu vàng để chúng ta móc phần cánh hoa nha. Móc lên cho mình 8 mũi móc xích. 4 5 6 7 8. Rồi thì lưu ý là ở phần cánh hoa búp này các bạn sẽ móc tương tự giống như cánh hoa nở, nhưng nó sẽ khác chút xíu là chúng ta gầy lên có 8 mũi móc xích thôi. Rồi thì 8 chân móc này tương tự giống như 8 chân móc ở phần cánh hoa, nó chỉ khác ở 2 chân cuối là chúng ta không có mũi đơn thôi. Rồi bắt đầu chân đầu tiên này các bạn móc một mũi đơn nè, tương tự như phần cánh hết các bạn. Chân thứ hai mũi kép. Rồi 3 chân tiếp theo các bạn sẽ thực hiện 3 mũi kép chờ, tương tự như phần cánh hoa, cho nên mình sẽ hướng dẫn nhanh thôi các bạn ha, để chúng ta đi qua cái phần cánh hoa búp này cho nó nhanh. Qua 2 sợi len, 2 sợi len, 2 sợi len. Rồi tiếp tục thực hiện mũi kép chờ tiếp theo nữa. 2 sợi len, 2 sợi len, 2 sợi len. Đó, các bạn sẽ tiếp tục cho mình 3 mũi kép chờ liên tiếp ở 3 chân móc nhé. Rồi tới đây các bạn sẽ bắt đầu 3 mũi kép chờ liên tiếp ở 3 chân móc rồi ha. Rồi bắt đầu các bạn sẽ hạ xuống đây là mũi nửa kép chờ. Nửa kép chờ rồi các bạn cũng móc tương tự giống như phần bông hoa và các bạn qua 2 sợi len. Rồi còn lại là các bạn sẽ qua 3 sợi len luôn. Rồi đến đây là mũi đơn chờ. Mũi đơn chờ thì công thức cũng như phần cánh đó các bạn, qua 1 sợi len chờ. Rồi qua chân cuối cùng đây, chân đây là chân mũi đơn chờ. Xong rồi các bạn sẽ kéo hết qua 3 sợi len luôn. Đó là chúng ta đã thực hiện xong cái phần cánh hoa. Nó sẽ không có 2 mũi đơn ở dưới cùng nha, 2 mũi đơn dưới cùng đó là phần đài rồi. Thì các bạn sẽ thực hiện qua cho mình tại cái chân đầu tiên móc mũi móc xích đó, các bạn sẽ thực hiện một mũi dời, đồng thời là nẹp 2 cái sợi len thừa này đi vào trong mũi dời luôn các bạn ha. Thực hiện một mũi dời, siết chặt. Rồi đến một mũi dời thứ hai, siết chặt. Rồi đến chân dời thứ ba. Các bạn lưu ý là chân dời đầu tiên là cái chân mà lên xích nha, chân dời thứ hai là chân cách chính giữa, và chân dời thứ ba là cái chân mà chúng ta bắt đầu lên cánh hoa thứ hai. Và cắt cho mình cái sợi len màu xanh này đi nè, chúng ta sử dụng sợi len vàng thôi. Lên cánh hoa thứ hai các bạn cũng tạo cho mình là 8 mũi xích nha. 1 2 3 4 5 6 7 8. Rồi cánh thứ hai này các bạn cũng làm tương tự như cánh thứ nhất, cho nên mình sẽ móc nhanh để các bạn theo dõi thôi, chứ mình không hướng dẫn kỹ nữa ha. Đó, các bạn sẽ theo dõi nhanh để chúng ta móc nhanh qua cái cánh thứ hai này, tương tự như cánh thứ nhất vậy thôi. 3 mũi kép chờ liên tiếp ở 3 chân móc nha. Rồi nếu các bạn nào mà móc quen tay á, rồi thì cái cánh này các bạn sẽ cũng móc nhanh lắm. Đó, mình mới học thì mình thấy nó lâu vậy thôi, nhưng mà khi mình móc quen rồi thì móc xiềng á, thì cái cánh hoa này móc cực kỳ nhanh, nhanh hơn phần cánh hoa nẹp kẽm đó các bạn. Đó, cái lưu ý còn lại 2 chân móc là các bạn sẽ hạ xuống mũi nưa kép chờ và mũi đơn chờ ha. Đó, nó sẽ khác phần cái cánh hoa
lớn của chúng ta là nó không có 2 mũi đơn dưới cùng. Đó, kết thúc một cánh hoa thì các bạn cũng phải dời chân tại cái chân mà chúng ta móc mũi móc xích ra, dời một chân xuống đó trước đã nha. Rồi chúng ta sẽ dời qua 2 chân móc nữa, tức là một chân kế bên và một chân kế bên nữa thì chúng ta mới tạo tiếp cánh hoa tiếp theo nha. Đó, rồi cứ như vậy các bạn sẽ tạo thêm cho mình 2 cánh hoa nữa ha. Rồi mình đã làm đến cánh hoa thứ tư. Rồi để tiếp nối cánh hoa thứ tư và cánh hoa cuối cùng thì các bạn lưu ý là cũng dời qua cho mình là 2 chân móc nha. Đó, dời qua 2 chân móc như vậy thì 4 cánh nó sẽ có cái điểm rời rời như vậy chứ nó không có gần nhau. Thì các bạn sẽ đi một cái phần đường mũi dời nữa cho mình để các cái cánh hoa này nó sẽ gần lại với nhau nha. Rồi đầu tiên là các bạn sẽ đi mũi dời vào ngay chân móc đầu tiên của cánh hoa này. Đây, các bạn sẽ dời liên tục cho mình là 5 mũi dời ở 5 chân móc nha. Rồi đến cái chân cuối này các bạn sẽ dời thêm cho mình một chân nữa. Đó, 2, 4, 6 mũi dời ở 6 chân móc. Rồi đến cái chân mũi đơn đầu tiên ở mép bên trái này các bạn sẽ tạo cho mình một mũi bông dâu tương tự như phần cánh hoa. Và các bạn móc một mũi đơn lên một mũi móc xích, rồi móc một mũi dời để tạo mũi bông dâu tại cái chân móc này, xong rồi móc một mũi đơn tại chân móc đó lại các bạn. Đó, là tạo được cái cánh nhọn. Rồi qua cánh bên này các bạn cũng móc liên tiếp cho mình 6 mũi dời ở 6 chân móc và móc cái mũi nửa mép nha. Và luôn luôn phải lưu ý là móc chặt tay cho mình ở cái phần cánh này, ở mép bên trái là luôn chặt tay hơn mép bên phải. Đó, rồi cứ móc liên tiếp như vậy hết cho mình nha. 3 này, 4, 5, 6. Đó, các bạn sẽ dời qua cho mình như vậy. Rồi đến cái cánh hoa này, đây các bạn sẽ lưu ý cho mình tới cái cánh hoa này thì các bạn sẽ dời qua đây, dời qua đây một chân móc này các bạn. Đó, cái chân mà chúng ta móc mũi dời lúc nãy đó các bạn sẽ dời qua đây một chân móc. Đó, đó, tức là cái cánh hoa của mình nó sẽ có 2 chân móc nha. Đó, chân đầu tiên là chúng ta sẽ hạ xuống chân dời này thì cái mũi dời này chúng ta sẽ hạ xuống chân kế bên để nó tạo thành 2 chân móc, nó tạo thành một cái cánh hoa bự như vậy. Rồi từ cái chân chính giữa này, đây cái chân chính giữa của 2 cánh hoa thì các bạn sẽ tại vị trí này các bạn sẽ dời chân móc lên cái phần cánh này luôn các bạn nha, chứ không dời vào trong cái phần chân móc này mà dời lên tới phần cánh hoa này luôn. Các bạn sẽ móc tiếp theo cho mình. Đó, để 2 cánh này nó tiếp nối, nó gần lại với nhau đó các bạn. Rồi các bạn sẽ lưu ý cho mình một cái điểm mấu chốt như vậy để chúng ta móc 2 cánh hoa cho nó sát lại với nhau ha. Rồi dời liên tiếp cho mình là 6 chân móc và thực hiện mũi dời bình thường, không phải mũi dời chặt tay. Đó, 6 mũi dời tiếp tục. Rồi chúng ta cũng tạo một mũi bông dâu ở giữa đây. Cái này là mình hướng dẫn lại cho nên mình sẽ móc nhanh cho các bạn theo dõi nha. Chứ nếu mà hướng dẫn lại thì các bạn sẽ làm tương tự như phần cánh hoa rồi. Rồi 6 mũi dời liên tiếp ở 6 chân móc này và chặt tay. Cứ luôn luôn lưu ý là mép bên trái là phải chặt tay các bạn ha. Rồi dời 6 chân móc cho mình liên tiếp luôn ở 6 chân móc này. Rồi lưu ý tới cái chân này các bạn sẽ không có dời xuống tại cái chân móc đây, mà các bạn sẽ dời cách ra một chân nha. Đây, dời cách ra một chân ở chân chính giữa của 2 cánh hoa đó các bạn. Đó, dời cách ra một chân như vậy nó sẽ tạo một cánh hoa rất là và rất là đẹp này các bạn. Đó, rồi từ cái chân dời này các bạn sẽ đưa mũi kim vô trong cái chân móc này luôn này. Không, sorry các bạn, không đưa mũi kim vô trong móc mà đưa mũi kim vô trong phần cánh hoa này để chúng ta dời tiếp tới cánh hoa tiếp theo. Đó là điểm lưu ý mấu chốt khi mình móc cánh hoa này ha, nó sẽ liền với nhau
Rồi các bạn móc 2 cánh còn lại cho mình như vậy luôn. Rồi mình đã móc đến cánh hoa cuối cùng. Thì các bạn cũng nhớ là dời cái chân móc vô giữa như thế này ha. Đây, dời cái chân móc vô chân giữa. Xong rồi các bạn sẽ dời qua cánh cuối cùng này một chân móc nữa. Đó, rồi chúng ta cắt len nha. Thế là các bạn đã hoàn thành xong cái phần nụ rất là xinh xinh. Kéo cái sợi len mình vừa cắt tại cái chân móc đó, các bạn sẽ kéo nó xuống luôn. Rồi để mình giấu len nó vào bên trong nụ. Rồi thì cái nụ của mình nó sẽ có 4 cánh búp nó xòe ra như vậy. Đó, rất là xinh ha các bạn ha. Rồi các bạn lấy len thì chúng ta bắt đầu học móc phần chiếc lá nha. Đầu tiên là tạo cho mình một nút thắt trước. Rồi móc lên 16 mũi móc xích. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Xong 16 mũi móc xích rồi, chúng ta sẽ đưa cái đoạn kẽm này để mình nẹp vào trong chân móc nha. Rồi cho đoạn kẽm và bắt đầu chúng ta sẽ móc chân đầu tiên này là một mũi đơn. Rồi bẻ cái đoạn kẽm cong lên xíu để khi mình móc nó khỏi bị tuột đó các bạn. Chân thứ hai là mũi nửa kép. Rồi 5 chân tiếp theo là 5 mũi kép. Hai kép. 3 4 5. Xong 5 mũi kép rồi, các bạn sẽ bắt đầu hạ xuống từ từ cho mình bằng mũi nửa kép. 1 mũi nửa kép, 2 mũi nửa kép, 3 mũi nửa kép. Đó là bắt đầu chiếc lá của mình nó sẽ tạo cái độ nhọn nhọn ở phần cuốn này nha các bạn. Rồi bắt đầu các bạn sẽ hạ xuống cho mình 4 mũi đơn liên tiếp ở 4 chân móc. Rồi xong 4 mũi đơn liên tiếp rồi thì còn lại một chân cuối cùng này. Chân cuối cùng này các bạn sẽ móc vào đây là một mũi đơn. Rồi bẻ cái đoạn kẽm này cong cong lại. Rồi móc tiếp vào cái chân cuối cùng này cho mình thêm 2 mũi đơn vào chung một chân móc nữa. Đó là tổng ở cái chân cuối cùng này chúng ta sẽ móc 3 đơn vào chung một chân móc ha. Rồi quay lại bên mép trái này các bạn sẽ móc đối xứng bên mép phải, tức là chân móc nào thì các bạn sẽ móc tương tự như vậy. Quay qua chân đầu tiên này chúng ta móc một đơn. Rồi các bạn sẽ móc tiếp là 3 mũi đơn liên tiếp ở 3 chân móc nữa nha. Rồi xong 4 mũi đơn liên tiếp ở 4 chân móc, chúng ta sẽ móc tiếp tăng lên mũi nửa kép, mũi nửa kép đây các bạn. Rồi các bạn sẽ móc 3 chân nửa kép liên tiếp. Rồi xong 3 mũi nửa kép rồi, chúng ta sẽ bắt đầu tiếp 5 mũi kép, 1 kép, 2, 3, 4, 5. Rồi xong 5 mũi kép rồi, còn lại 2 chân cuối cùng.
Còn lại hai chân cuối các bạn sẽ hạ xuống cho mình là một mũi nửa kép. Và chân cuối cùng là một mũi đơn. Đó là chúng ta đã xong cả mép trái và mép phải, các cái chân mũi đều nhau hết ha. Rồi thì chúng ta sẽ cắt cái đoạn kẽm ở hai mép cho nó bằng nhau. Đó, chiều cái đoạn kẽm này có chiều dài cỡ tầm là 4 cm là được các bạn nha. Cái sợi len nó đang ở phía trên kẽm thì các bạn sẽ vòng xuống phía dưới kẽm, vòng xuống phía dưới kẽm và móc vào cái chân đầu tiên của mũi đơn này một mũi dời. Lý do sao mình hướng dẫn các bạn vòng xuống dưới kẽm, vòng xuống dưới kẽm để nó che cái đoạn kẽm trồi nè. Đó, nó sẽ không có cái đoạn kẽm thừa ở chỗ đó các bạn nha. Rồi, thế là mình đã xong hàng thứ nhất. Bắt đầu lên hàng thứ hai, móc lên cho mình một mũi móc xích. Rồi, chân đầu tiên móc một mũi đơn. Chân thứ hai móc một mũi đơn. Rồi mình sẽ tạo các cái cụm nó có cái gân gợn sóng lên của cái lá hoa cúc đó các bạn. Thì cách tạo công thức như sau. Chân thứ ba móc một đơn. Rồi chúng ta lên một xích, hai xích, ba xích. Móc lại một mũi đơn tại cái chân móc đó luôn các bạn, để tạo lên một cái gân của chiếc lá. Đó. Nó tương tự như cái phần đài, nhưng mà cái gân này nó sẽ liên tục nhấp nhô liên tục ở trên chiếc lá của mình. Xong rồi các bạn sẽ móc tiếp tục cho mình là hai mũi đơn liên tiếp ở hai chân móc nữa. Rồi chúng ta là tạo một cụm gân là móc một đơn, xong lên 4 xích. Rồi hạ xuống một đơn tại ngay cái chân đó luôn các bạn ha. Đó. Rồi tiếp tục các bạn lại cắt qua hai mũi đơn nữa. Cứ một cái gân của chữ lá chúng ta lại cắt hai mũi đơn nha. Rồi tạo tiếp cái gân thứ ba lên. Chúng ta lên 4 xích. Rồi hạ xuống tại cái chân đó một mũi đơn. Rồi lại cắt ra hai chân móc, tức là hai mũi đơn. Mình lại tạo tiếp một cụm gân nữa. Rồi gân này các bạn bóc 3 xích thôi nha. Rồi hạ xuống một mũi đơn. Mình nói sơ qua công thức để các bạn hình dung cho dễ nè. Cái gân này mình sẽ chia nó có hai cấp độ nhỏ, nhỏ, lớn, lớn đó. Thì cái gân cuối và cái gân đầu là 3 xích, còn hai cái gân giữa là mình tạo nó có cái nhánh ria ra, cho nên là mình tạo cái gân nó lên 4 xích ha các bạn ha. Đó, thì mình nắm công thức dễ nên mình sẽ móc nó rất là đơn giản. Cứ mỗi cái gân lá là mình sẽ cách là 2 xích ha. Hai đơn, 1 2 3 4 đó. 4 cái gân mình cách là 4 4 4 như vậy hết. Xong rồi. Rồi xong cái gân cuối cùng, chúng ta sẽ bắt đầu móc tiếp hai mũi đơn. Đó, nó rất là đơn giản các bạn ha. Các bạn cứ hình dung là mỗi cái gân chúng ta cắt ra hai đơn như vậy ha. Rồi sau khi cắt ra hai đơn, đến chân cuối cùng này, cuối cùng của mép phải là chân đầu tiên của mép trái, thì các bạn sẽ móc vào đây một mũi đơn. Xong rồi các bạn sẽ tạo lên cho mình là một xích, hai xích. Rồi quay kim lại, chúng ta sẽ cho vào hai cái sợi len ở chỗ đây. Đó, để chúng ta tạo cái mũi bông dâu. Rồi móc một mũi đơn vào tại cái chân vừa tạo mũi bông dâu đó luôn các bạn. Đó, tức là chân cuối cùng này các bạn sẽ móc cho mình là hai mũi đơn vào chung một chân móc và lên hai mũi móc xích, móc một mũi dời để tạo mũi bông dâu, để tạo cái phần nhọn của chiếc lá đó các bạn. Xong rồi bắt đầu sang cái mép bên trái này, các bạn sẽ móc đối xứng với mép bên phải, nhưng nó sẽ dư một chân móc ở mép bên này, tại vì lúc mà chúng ta móc cái phần chân cuối này là 3 mũi đơn này, cho nên nó sẽ dư một cái chân này. Thì cái mép bên này chúng ta sẽ móc thêm một mũi đơn so với mép bên này nha. Rồi ngay góc này là hai đơn, để chúng ta lên cái phần mũi bông dâu thì chỗ này chúng ta phải hạ xuống là 3 đơn, nó sẽ dư một chân móc so với mép bên này ha. Các bạn hãy để ý như vậy để chúng ta móc cho hai cái phần gân lá nó đối xứng với nhau.
Rồi thì các bạn sẽ hạ xuống và bên mép trái này cho mình là 3 mũi đơn liên tục ở 3 chân móc trước thì nó mới đối xứng như mép trái của chúng ta nha. Rồi hạ xuống 3 mũi đơn rồi thì các bạn sẽ tạo cho mình một cụm bông dâu nhé. 1 2 3 cụm lá gân, sorry các bạn, mình đã lộn rồi. Rồi đó, móc lại một mũi đơn tương tự như mép bên phải này. Từ cái đoạn gân này các bạn hạ xuống là tương tự như mép phải này hết nha. Rồi các bạn sẽ móc tiếp cho mình cứ một cái gân lá để các bạn cắt ra 2 mũi đơn. Rồi tạo một cụm gân bằng cách móc một đơn lên 4 xích, hạ xuống một đơn. Các bạn lưu ý là hai cái gân giữa này là 4 xích nha, hai cái gân đầu này là 3 xích. Rồi chúng ta lại cắt ra 2 mũi đơn nữa, một đơn, 2 đơn. Rồi đến cụm thứ 3 chúng ta móc 1 2 3 4, móc một mũi đơn vào tại chân đó luôn. Xong rồi các bạn cũng cắt ra một đơn, 2 đơn. Rồi chúng ta sẽ thực hiện tiếp một cụm 1 2 3. Rồi gân này là gân nhỏ ở cuối chân lá đó các bạn, cho nên là chúng ta móc 3 xích nha. Rồi còn lại hai chân cuối chúng ta móc 2 mũi đơn. Xong rồi mình sẽ vòng cái sợi len xuống dưới kẽm nha. Móc một mũi dời vào tại chân móc đầu tiên của mũi đơn này, siết lên lại và kết thúc. Rồi là chúng ta đã xong chiếc lá. Cắt cho mình một đoạn len ngắn. Rồi đẩy sợi len ra. Nắn cái phần kẽm này cho nó bằng, nó không có bị trồi gồ đó. Các bạn sẽ thấy là các cái gân lá của mình đối xứng với nhau rồi, thì chúng ta sẽ xoắn kẽm này lại đến cái chiếc lá nó khỏi bị tuột khỏi kẽm ha. Đó thì lưu ý chúng ta sẽ học tới phần tạo nhụy cho bông hoa cúc mắt xanh nha. Rồi các bạn đưa hai ngón tay vào đây và chúng ta sẽ quấn tổng là 30 vòng len. 2 3 4 5. Rồi các bạn sẽ đếm tổng là 30 vòng cho mình nha. Rồi đủ 30 vòng các bạn sẽ dùng một cái đoạn kẽm nẹp lá. Rồi dùng cái đoạn kẽm nẹp lá nha. Rồi lấy cái sợi len ra khỏi cái tay của mình. Cái sợi len ra khỏi tay mình. Rồi bóp cái này sẽ bóp cái này và cái đoạn kẽm giữa này. Đấy lại. Đó. Chỉ các bạn xoắn cái đoạn này nhé. Cái đoạn kẽm này nó sẽ bó sát lên một cái kẽm từ một cái sợi len này. Rồi để các bạn xuống ra sợi len để các bạn. Rồi bóp tất cả các sợi len xuống rồi các bạn. Đó, đây rồi các bạn sẽ phần phốt cái đoạn này ra. Thì mình sẽ rồi có thể sau các sẽ tất cả các sợi len này chúng ta sẽ đường cọc. Các đường cọc chúng ta phải canh sang rồi bốn cấp nhé. Rồi lại sát xuống. Ví dụ nhỏ nó sẽ lên. Các bạn số thì nói như vậy. Rồi lại số thì còn lại. Đó, các sợi len tức là phải còn sát xuống lại. Rồi, mình tỉ được một cây nhụy xanh rất là đẹp. Bắt đầu chúng ta sẽ đưa hai cái phần bông hoa vào đây. Các bạn sẽ đưa đối xứng và đưa từ từ từng bông vào nha. Rồi, thì các bạn sẽ cho cái đoạn kẽm này vô trước một cánh bông trước. Đây. Kéo sát nó xuống thì chúng ta sẽ bắt đầu công thức dán như sau. Các bạn sẽ cho một ít keo nến vô trong phần cánh này, phần cánh ở dưới đó các bạn, góc dưới nha. Rồi các bạn sẽ ịnh cái phần keo nến nó dính vào trong cái phần nhụy đó, giữ chặt chút xíu cho nó khô keo. Rồi các bạn sẽ thực hiện dán lần lượt 8 cánh hoa như vậy cho mình. Dán ướm cho nó vừa vào trong cái phần nhụy của mình, giữ chặt xíu cho nó khô keo, rồi mình sẽ dán tới cái cánh khác nha. Rồi thì các bạn sẽ dán từng cánh, hoặc là các bạn sẽ dán nhiều cánh như mình như này đó. Một lần mình sẽ cho keo nhiều cánh, rồi mình sẽ đẩy các cái cánh nó lên đè vào trong cái phần nhụy, tức là nó sẽ dính chặt vô trong cái phần nhụy, rất là đơn giản. Rồi các bạn sẽ dán tiếp các cánh còn lại như vậy ha. Rồi sau khi dán xong hết 8 cánh của tầng thứ nhất, bắt đầu các bạn sẽ đưa tiếp 8 cánh của tầng thứ hai vô và đưa cái mặt len thuận này vô trước các bạn ha.
Đó, đẩy sát vô. Và các bạn sẽ chỉnh cho nó so le. Cái cánh ở hàng dưới nó sẽ nằm giữa hai cánh hàng trên. Đó, các bạn chỉnh so le như vậy. Rồi chúng ta cũng dán luôn từng cánh vô. Cái công thức dán thì ở hàng dưới chúng ta sẽ cho một ít keo tương tự như vậy đó các bạn. Rồi áp sát vô giữa hai cánh của hàng trên, để cho khi mình dán như vậy nó sẽ tạo cái độ cong của cánh ra, nó nở xòe ra như vậy đó các bạn. Rồi tương tự các bạn chỉnh so le một cánh đầu tiên thì các cánh còn lại nó sẽ so le tự động luôn. Rồi thì các bạn dán nhanh là các bạn sẽ đưa vô nhiều keo như mình hướng dẫn ở cánh đầu tiên đó các bạn. Rồi áp nó vô thôi là chúng ta sẽ có các cái cánh so le so với hàng trên. Rồi các bạn sẽ dán tương tự các cánh còn lại nha. Xong rồi mình sẽ có bông hoa 2 tầng 16 cánh như vậy. Chúng ta sẽ đưa cái phần đài vào các bạn. Đây, khi đưa phần đài vào thì chúng ta sẽ cho cái phần lên thuận nó ở ngoài và cái phần lên ngược nó ở trong nha. Đây, tại cái vòng tròn ma thuật các bạn sẽ đút 4 cái cây kẽm xuống luôn cho mình. Đó, khi các bạn làm hoa chậu hay hoa cành gì cũng vậy, các bạn có sử dụng là 4 cây kẽm luôn ha. Thì lúc đó cái bông hoa của mình nó mới cứng, tại vì cái hoa của mình nó lớn á. Rồi áp sát phần đài rồi thì mình cũng dán tương tự giống như các cái phần đài khác đó, thì các bạn sẽ cho một ít keo ở, chúng ta sẽ ướm xuống ở hai góc thôi là được các bạn ha. Tại cái phần đài này nó đã ôm vào trong cái phần bông hoa rồi, cho nên là các bạn chỉ cần dán nhẹ một ít keo thôi là phần đài nó đã dính vào trong cái phần bông hoa. Rất là đơn giản. Rồi là mình đã xong cái phần bông nha. Rồi tiếp tục chúng ta trang trí vào phần búp hoa. Đối với phần hoa búp á, thì các bạn chỉ cần quấn trên tay của mình là khoảng tầm 10 đến 12 sợi len thôi. Rồi mình cũng bẹp lại và cho cái đoạn kẽm vô giữa, nhưng mà mình cho một cọng kẽm thôi, tại cái phần búp này nó nhẹ, không cần phải cho 2 đoạn kẽm để nó giữ cái phần cứng. Rồi thì các bạn cũng cắt len tương tự như vậy, cắt len tia ra hết cho mình ha. Rồi các bạn cắt len đều ra hết rồi thì các bạn sẽ cho cái đoạn kẽm này nó đi vô trong cái vòng tròn ma thuật chỗ cái phần đài đó các bạn, chỗ cái phần đài xanh đó nha. Đó, rồi các bạn sẽ đẩy xuống, đẩy sát xuống. Đó là mình sẽ có. Xong rồi các bạn sẽ đưa cái sợi len nó vào đây, thì chúng ta sẽ quấn tại cái vị trí của cái phần đài này nè. Các bạn sẽ quấn chắc cho mình 3 vòng trước, rồi đưa len quấn sát xuống hết kẽm cho mình ha. Các bạn đó, thì mình đã hướng dẫn cho các bạn hoàn thành xong cái cành hoa cúc mắt ngọc rất là xinh xắn. Thì hoa cúc mắt ngọc có rất nhiều màu và nhụy chủ đạo của nó là màu xanh các bạn ha. Rồi các bạn thấy video này hay nhớ cho Liệu xin một like với nha, và để lại phần bình luận bên dưới. Nếu có đoạn nào các bạn thắc mắc, các bạn chỉ yêu rõ đó, thì Liệu sẽ trả lời bình luận để các bạn hoàn thành xong cái mẫu hoa cúc mắt ngọc xinh xinh này nha. Bye bye, hẹn gặp lại các bạn ở những video sau nha. See you.